cô alo cái lo chị ơi mất phải để em môi lên chị ơi lại lỗ tôm sạch nó đi trộm đây tại cô biết á lắm đi mẹ này. Bia tâm đi cha, bia đất chay, làm méo mà sờ lỗ, tiền lỗ, tiền món phải chay rồi. Chị ơi, thật bạn dùng trang con bác hả? Một bạn dùng trang na kế thế ai ơi, bạn ôn dùng. Ôi trên nào lục ơi lục trên nào ôi các bà cho ơi mấy ta hiên nó khóm ta đừng bà hiên ta Thoa hiên ơi à Thoa hiên ơi chị ơi hello a hiên hello chị ơi
của ba ôn à, mua sọ của ba ôn thôi. Ba Trương. Chùm nghe ơi, một cô A luôn đây luôn. Chị ơi, mua sọ để em mới lên. Chị ơi. Ôn ta, mi y anh thơm băm ôn ta lúc ấy lên, thơm băm ôn. Mua sọ mới lên, sọ để em mới. Ai đọc cô mong lên, sọ để em mới lên. Nè có ba khôi ha. Một pua kìa. Một... Masak ai ôn á, masak ai ai để chui mưa thì bị anh thở ra coi Đồ tức ai con một ôi chuối à, cùng một hôm này chai này, ôi chuối là trái đó, ôi chuối trắng à, ôi sạch trốn chết á, nó chơi ngon nhưng chết á, đầu chuối thôi, trái này. Sạch là cái lá trên nàng ấy. Chơi nấu súp ôi chuối thắng em mình cho bạn đấy bởi ok ta đây chơi nhâm này hả chuối đây đã gì đã anh được chào mà bố ơi trái cua đây anh một này
Ê, cho với bác ơi. Ôi, chuối lắm. Ai giờ ai giờ nào tới tụi ôi cái thịt đông từ đó cô làm chui pin nhưng mà đồ ai hiếm ấy ai hiếm trang đi vậy đi về Nè, tại hiếm quá. ôi chuối à ôi tiêu mày đã ăn rồi Hiếm còn chưa công tác này. Hi ơi, come on, ai class hi ơi. đại gia muôn bạch đại Ai con này? Ham chiêm ăn một đồng. Thế. Đừng có chăn đâu, đừng có thích này. Wow, it's so good. Wow, it's so yummy. Nè, không chơi nữa ơi. Đây, ngon nè. Nè. Nó chui ngon á. Đã thì mới kim vào cho nó chui.